muốn về Việt Nam và lấy lại đất nước Việt Nam của mình. Đúng mà xã hội này sợ lắm. Mẹ bên nước ngoài mới có mười mấy tuổi người ta sản sinh ra nhân tài. Mẹ mười mấy tuổi đòi về Việt Nam lấy lại nước cơ mà. Kinh nhật thì không biết nước nào của nó, không biết là nước sông hay nước biển hay là nước đái này. Về mày mà về Việt Nam nhá, tao kêu chính quyền thả cái ông Đoàn Văn Sáng gì ra thịt mày luôn đấy, chứ về thách nhá.